Bạn có tin rằng trên thế giới tồn tại những cuốn sách cổ hàng trăm, thậm chí hàng ngàn năm mà đến nay không một ai có thể đọc được? Không phải vì chữ quá khó, cũng không phải vì mất mát qua thời gian, mà vì những ký hiệu trong đó hoàn toàn xa lạ, chưa từng xuất hiện trong bất kỳ ngôn ngữ nào mà loài người biết đến. Các nhà ngôn ngữ học, các chuyên gia mật mã, thậm chí cả trí tuệ nhân tạo hiện đại đã nhiều lần thử sức và đều thất bại. Những bản thảo cổ bí ẩn này trở thành nỗi ám ảnh, khiến cả thế giới vừa tò mò vừa rung mình. Liệu chúng ẩn chứa tri thức thất truyền của một nền văn minh đã biến mất, hay chỉ là trò lừa bịp tinh vi kéo dài hàng thế kỷ? Câu chuyện bắt đầu với một trong những bản thảo nổi tiếng nhất, bản thảo Voynich. Năm 1912, một nhà buôn sách cổ người Ba Lan tên là Wilfrid Voynich đã mua được cuốn sách này từ một tu viện ở Ý. Từ đó, nó mang tên ông. Bản thảo Voynich dày hơn 240 trang, viết bằng thứ ngôn ngữ chưa từng thấy trên đời. Không chỉ là chữ viết kỳ lạ, cuốn sách còn chứa đầy những hình vẽ quái dị, những loài thực vật chưa từng tồn tại, những người phụ nữ khỏa thân tắm trong những bồn chất lỏng xanh kỳ bí, những sơ đồ thiên văn mà không ai hiểu nổi. Có người nói đó là sách y học, có người tin là sách ma thuật, cũng có người thì khẳng định đây là bản ghi chép của người ngoài hành tinh. Trong suốt thế kỷ 20, bao nhiêu chuyên gia đã cố gắng giải mã Voynich. CIA từng thử, NSA từng thử. Nhiều nhóm khoa học gia đã đem tất cả kiến thức về mật mã, ngôn ngữ học, thậm chí dùng cả trí tuệ nhân tạo để phân tích. Nhưng hơn 100 năm trôi qua, kết quả vẫn chỉ là con số 0. Từng có lúc người ta tin rằng máy tính đã nhận diện được vài từ, vài đoạn văn, nhưng rồi tất cả lại đi vào ngõ cụt. Cho đến nay, Voynich vẫn kiêu hãnh nằm trong thư viện Đại học Yale, thách thức trí thông minh của nhân loại. Nếu Voynich là cuốn sách bí ẩn nhất ở phương Tây, thì ở Hungary lại xuất hiện một bản thảo khác cũng khiến giới học giả đau đầu, Codex Rohanzi. Cuốn sách này có hơn 400 trang, được viết bằng hàng ngàn ký hiệu lạ. Điều đặc biệt là không ai xác định được đây là ngôn ngữ thật sự hay chỉ là dãy ký tự ngẫu nhiên. Trong đó có cả tranh vẽ, những cảnh chiến trận, những nghi lễ tôn giáo, những biểu tượng kỳ bí. Một số người cho rằng đây là sách kinh thánh cổ, một số khác tin rằng nó là ghi chép lịch sử của một dân tộc đã biến mất. Nhưng cũng có nhiều học giả khẳng định Codex Rohanzi chỉ là một trò đùa, một sản phẩm giả mạo được tạo ra để lừa dối. Cho đến nay, chưa ai chứng minh được đâu là sự thật. Không chỉ ở châu Âu, những bản thảo bí ẩn còn xuất hiện ở nhiều nơi khác. Trên đảo Phục Sinh, nơi nổi tiếng với những tượng Moai khổng lồ, người ta tìm thấy một hệ thống chữ viết khắc trên các tấm gỗ được gọi là Rongorongo. Người ta tin rằng đây là chữ viết của người Rapa Nui cổ đại, ghi lại lịch sử, tôn giáo và thần thoại của họ. Nhưng vấn đề là không còn ai trên đảo biết cách đọc. Khi người châu Âu đặt chân đến, những người cuối cùng có thể hiểu Rongorongo đã qua đời. Hậu quả là cả thế giới còn lại phải đứng nhìn những ký tự lạ lẫm này, không thể biết chúng nói gì. Đến nay, tất cả những gì chúng ta biết chỉ là Rongorongo, chưa được giải mã. Cũng bí ẩn không kém là Liber Lintheus, một bản thảo duy nhất còn sót lại bằng tiếng Etruscan, một nền văn minh từng hùng mạnh ở Ý cổ đại trước khi La Mã trỗi dậy. Điều kỳ lạ là bản thảo này được viết trên vải lanh và được tìm thấy khi người ta mở một xác ướp ở Ai Cập. Người ta đã dùng cuộn vải viết chữ ấy để quấn xác ướp. Ngôn ngữ Etruscan đã biến mất hàng ngàn năm, chỉ còn vài ký hiệu được hiểu, còn lại thì mù tịt. Nội dung của Liber Lintheus đến nay vẫn chưa ai giải mã được, nhưng nhiều người tin rằng nó chứa đựng các nghi lễ tôn giáo cổ xưa. Có lẽ bạn sẽ thắc mắc, những cuốn sách này rốt cuộc là thật hay giả? Các nhà khoa học đưa ra nhiều giả thuyết. Giả thuyết thứ nhất, đây là những ngôn ngữ thực sự, nhưng đã thất truyền cùng với nền văn minh từng tạo ra chúng. Nếu đúng vậy, thì việc giải mã gần như là bất khả thi, vì không còn ai nói ngôn ngữ đó để đối chiếu. Giả thuyết thứ hai, đây là những bản mật mã phức tạp, được tạo ra để che giấu thông tin quan trọng, có thể là y học, thiên văn, ma thuật, hoặc thậm chí bí kíp tôn giáo. Giả thuyết thứ ba, đây chỉ là sản phẩm lừa đảo. Một kẻ thông minh nào đó đã ngồi xuống, vẽ nên hàng trăm trang ký hiệu vô nghĩa, khiến các học giả tranh cãi hàng trăm năm trời. Và giả thuyết cuối cùng rùng rợn hơn, những cuốn sách ấy không phải do con người viết ra, mà là thông điệp từ một thế giới khác, một thực thể khác gửi đến loài người, nhưng chúng ta chưa sẵn sàng để hiểu. Dù sự thật là gì, những bản thảo cổ không thể dịch được vẫn là một thách thức lớn với nhân loại. Chúng không chỉ là cuốn sách, mà là minh chứng rằng quá khứ còn ẩn chứa nhiều điều chúng ta chưa biết. Có thể đâu đó trong những ký tự vô nghĩa kia là tri thức về y học, thiên văn hay một lời cảnh báo cho tương lai. Cũng có thể tất cả chỉ là trò đùa của lịch sử. Nhưng chính vì chưa giải mã được, chúng mới trở nên hấp dẫn.
khiến chúng ta không ngừng tò mò, không ngừng đặt câu hỏi. Voynich, Rohonsi, Rongorongo, Liber, Linnaeus. Mỗi cuốn sách là một cánh cửa đóng kín. Một ngày nào đó, có thể trí tuệ nhân tạo hoặc những khám phá khảo cổ mới sẽ mở ra cánh cửa ấy, hoặc cũng có thể chúng sẽ mãi mãi là bí ẩn. Bạn tin rằng trong những bản thảo này có tri thức thực sự hay chỉ là trò lừa bịp? Và nếu một ngày loài người giải mã được, liệu chúng ta đã sẵn sàng để biết sự thật? Hãy để lại ý kiến của bạn và đừng quên theo dõi Chưa Giải Mã để cùng khám phá những bí ẩn chưa có lời giải của nhân loại.